chúng tôi xin hướng dẫn cách căn chỉnh máy dán cạnh Nolite 90 độ và 45 độ và cách pha keo và để cho nó dán ra cái cạnh 90 độ và cạnh 45 độ nó được hoàn hảo khi sản phẩm ra nó đạt. Sau đây tôi hướng dẫn là cái bình thứ nhất là trong bộ máy 900k này có một cái bình lăn keo 90 độ là bộ phận đầu tiên. Thì chúng ta phải có keo như thế này, thì cái bộ phận này rất đặc biệt. Rồi khi keo này mình đổ vào mà cho băng tải mình chạy lên, rồi mình đổ keo này vào bình lăn keo này. Nhưng mà khuyến cáo như vậy là khi mình đổ keo mình dùng trong thời gian dán, thời gian ví dụ mình dán 1 tiếng 2 tiếng thì keo có thể mình nó để lâu nó sẽ khô, thì mình sẽ mở cái bộ lăn keo này ra, lăn keo ra mình vệ sinh thì không được lấy vật sắt nhọn gì để cạo cái con lan này, nó bị trầy xước là không được. Cho nên mình vệ sinh bằng cách là lấy vải sạch bắt đầu mình lau cái bộ phận này, mình tháo con lan này ra, mình lau cho nó sạch đi. Và cái bộ phận đây nữa mình tháo tất cả những cái chi tiết bên đây, mình lau cho nó sạch. Nếu mà nó còn dính một chút á, nó lau nó không ra thì mình có thể mua cái xăng acetone đó, xăng acetone mình bỏ vào mình ngâm rồi mình lau là nó sẽ sạch. Xong rồi mình bỏ keo tiếp tục và mình dùng. Mình sẽ kiểm tra liên tục. Ví dụ có một cái bộ phận này mình đậy lại, nhưng mà để cho tránh bụi nó bay vào, mình thường xuyên kiểm tra. Khi mình dỡ ra mình kiểm tra, nếu keo mà nó bị chết keo hoặc nó đặt lại á, thì mình nên tháo ra vệ sinh theo cách của tôi hướng dẫn như vậy là thứ nhất. Còn thứ hai nữa, khi mình vào mà thao tác máy để dán ra sản phẩm á, thì ban đầu buổi sáng vào á, thì mình xả cái này ra, mình xả cái xúc tác này chắc trong cái bình có chất xúc tác để nó lau cái mặt chỉ, để cho nó chỉ nó dán vào trong cái mặt ván này để cho nó nhanh chết cái keo, để cho nó dính là phải cần dùng tới xúc tác này. Khi lăn bộ phận keo, khi ván lăn qua cái bộ phận này thì qua đây nó gặp một cái chất xúc tác nằm ở vị trí này, thì mình sáng ra mình vặn cái này nhiều ra đó, mình vặn nhiều ra rồi mình kích cái rơ le này để cho nó chảy xuống cái chỗ miếng nỉ này cho nó ướt. Xong rồi mình vặn lại để cho nó nhỏ dột thôi. Là lúc nào ban đầu sáng nào mình cũng phải là vào làm việc là mình phải kích để cho nó ướt cái tấm nỉ này đi. Xong rồi mình khóa lại mình cho nó, khi mà nó chạy qua đá cái hành trình đây thì nó dột ít thôi đó, để cho nó lau cái mặt chỉ đấy. Rồi để cho nó gặp cái đưa keo vào chỉ, gặp cái keo vào cho nó nhanh chết, để cho nó dán, nó không bị bung mép phía bên dưới đó. Và đây một vị trí nữa cũng có một cái bình chứa xúc tác đó, để nó phun vô cái cạnh nghiêng của 45 độ này đó, nó phun vào xương để khi mà qua lăn keo bên kia gặp cái bộ lăn keo ép vào thì cũng cho làm cho cái keo nhanh chết, để chỉ mình nó ốp cho nó dính được cứng hơn đó, nó không bị bung đó. Còn sau đây tôi xin hướng dẫn tiếp theo là cái bộ nhiễu keo 45 độ. 45 độ là đây là có một cái bình chứa đựng keo để dán cái bình keo thứ hai này, là nó để giải quyết cho dán cái 45 độ này đó. Thì tôi xin hướng dẫn là trước khi mình muốn dán 45 độ thì mình kiểm tra bình keo này, thao tác là mình tháo bình keo này ra, mình tháo ra đấy, rồi mình dỡ này ra là có một cái bộ cái bình keo nằm bên trong đây đấy. Thì mình sẽ lấy một bình keo nguyên như thế này, để tôi lấy đó, bình keo nguyên như thế này đó, một bình này. Khi mình mở một bình nguyên đây là tầm ở 1 lít, thì mình mở nắp ra thì mình bỏ vào cái thùng đây đó, bỏ vào bên trong, rồi mình sẽ thao tác mình đậy lại đó, mình khóa lại đó, khóa dàn cứng vào.
khóa dạng cứng, không được cho nó xì. Khi hơi cung cấp vào trong bình này không được xì hơi ra bên ngoài. Đó. Đây là có cái đồng hồ chỉnh, là khi mình nếu mình trong mình dán keo, khi dán 45 độ thì mình mở van này ra, rồi mở cái van tay này nữa để cho hơi nó cung cấp vào trong cái bình keo dán 45 độ này. Đấy. Khi nào mình không nghĩ không dán 45 độ thì mình xả hơi hết ra rồi mình khóa bình lại để không có khí nằm phía bên trong này. Cho nên nếu mà khí mình để bên trong này thời gian nó quá lâu thì sẽ làm chết cái keo này. Cho nên khi mình dùng xong 45 độ thì mình tắt, mình khóa cái này lại, đừng cho không khí nó lòn vào trong bình này nữa. Đấy. Tiếp theo là tôi hướng dẫn qua cái bộ phận nó nhiễu keo của 45 độ. Thì nó có cái bình để truyền, cái bình này nó truyền qua đây cái bộ phận mà nhiễu keo 45 độ đây là có một cái bộ phận này. Cái bộ phận này rất là quan trọng, khuyến cáo là không được tháo ra cái bộ phận này. Thì bộ phận này rất là khó, nếu mình tháo ra mà không biết cách là nó sẽ hư. Cho nên khi mình dùng nhiễu dán 45 độ thì mình điều chỉnh trên cái vị trí của cái bộ phận chỉnh keo đây. Đây là cái bộ phận này là mình vặn, mình chỉnh theo chiều đây, chiều bên này là mình vặn lên nha, càng khóa lại thì nó keo sẽ nhiễu ra ít. Mình vặn ngược lại thì keo nó nhiễu ra nhiều. Còn keo nhiều ít thì mình có quyền chỉnh cái bộ phận đây nữa. Nếu keo mình muốn cho xả ra cho nhiều quá, nhiễu nhiều quá đó, nhiễu nhiều mình mở ra cái chiều đây cũng có một khắc mở đây đó, mình mở ra hướng bên đây là keo ra nó nhiễu rất là nhiều. Còn muốn cái lượng keo ra ít thì mình khóa cái này là bớt. Còn đây là chỉnh tổng là keo khi khóa lại thì cũng ít, mà vặn ngược ra là thì nó ra keo cũng ra cái lượng keo cho nó nhiều đó. Đấy là cái bộ phận đây. Khi mình dùng xong cái dán 45 độ thì mình sẽ lấy lâu ngày mình không dùng đến thì mình lấy cái băng keo mình dán cái đầu ngù của cái đầu nhiễu keo này, cái đầu nhiễu keo này có cái đầu này đó, mình dán lại không được để không khí nó vào là làm chết cái keo phía bên trong của cái keo còn đậm phía bên trong của cái đây, nó làm chết keo đi. Cho nên sau này mình mở mình dùng là mình bơm keo nó không chảy ra được. Cho nên là mình nên cẩn thận. Nếu mà trong thời gian mình không dùng đến cỡ 1 tuần hoặc 2-3 ngày thì nếu mà mình không có đơn hàng mình chạy thì mình tầm 2 ngày mình đến mình cũng mở máy lên rồi mình kích cái bộ bơm keo này cho nó chảy ra. Cứ 2 ngày là mình phải kích cho nó chảy ra một lần. Nếu mình không kích cho keo nó chảy ra, mình để trong thời gian 2 đến 3 ngày hoặc 1 tuần thì keo nó sẽ động trong đây, nó sẽ chết. Nó chết sẽ làm hư cái bộ phận này. Mà cái bộ phận này thì rất là đắt tiền. Đó, cho nên là mình khuyến cáo quý vị là phải thường xuyên là vệ sinh và kích cho nó keo nó chảy ra. 2 ngày là kích 1 lần để cho nó chảy keo ra ngoài. Còn nếu mà mình để lâu quá thì keo sẽ đóng chết trong phía bên trong đây, để làm hư bộ phận này. Đó là bộ phận này rất quan trọng. Đó. Thì đây là có một cái bộ phận cũng có xúc tác. Khi mà dán 45 độ qua thì có một bộ phận đây xúc tác đây thì nó sẽ phun ra để cho làm cái chỉ nó gặp cái keo và chỉ nó ốp với nhau cho nó làm chết keo cho nó nhanh, để là nó dán vào cái đường chỉ nó không bị bung. Đấy. Và phải cần đến cái chất xúc tác này mới được. Còn nếu mình dùng keo không thì nó rất là dễ bung cái chỉ này ra. Đó, phải có cái xúc tác này. Keo nó len keo qua sông, nhiễu keo qua sông thì phải có xúc tác này, nó thổi sương mù thôi, chỉnh ra chế độ nó thổi ra sương mù thôi là vừa để gặp cái keo, nó cho hai cái đó kết hợp lại với nhau để làm cháy cái keo cho nó nhanh, nó không được bung chỉ. Sau đây tôi sẽ hướng dẫn cách cân chỉnh cái dầu bò trên và dầu bò dưới. Thì mình muốn cái đường chỉ này mà nếu mà nó bo ra mà nó bị còn dư thì quý vị sẽ có cách đồng hồ nó tính số lên đây, nó tính bằng gem, rồi bên này tính ly. Đấy,
thì mình có thể xả. Nếu mà cái chỉ mặt dưới nó mà bị dư ra, mình bo nó chưa sát với cạnh, nó chưa có độ R đẹp này kia, thì mình phải cách căn chỉnh là đây là bộ dao phay này. Phay là mình phay cái đường chỉ đây, mình phay mình chừa ra nó còn khoảng dư ra khoảng 3 đến 4 giây thôi. Đó, dư ra 3 đến 4 giây là nó đưa qua dao phay, là phay ra cái đường chỉ dư ra nhiều thì con dao phay này nó phay còn dư ra 3 đến 4 giây, là để cho nó chạy qua dao bo này, nó bo ra, hắn tạo ra bo ra đường R đây để cho nó sát vào là rất là đẹp. Đó. Còn cách cân chỉnh thì nó có cái bộ phận của đồng hồ đây, cái bộ phận cân chỉnh đây, thì mình xả hai con tán này, xả hai con tán này, tán chìa khóa 17 mình xả ra thì mình dặn lại số, mà cái số này mà nó lên càng nhiều á thì con dao phay nó ăn càng sâu xuống. Đó, mà số này càng bị âm lại á thì nó lại là ít ăn, nó không, nó ăn dư ra nhiều. Đó, thì có cái đồng hồ số ở đây. Đó, bây giờ số này càng lớn thì cái này 3 giây 4 giây thì là lên ly á, thì nó ăn càng sâu xuống, ăn khuyết xuống dưới cái mặt dán đây. Đó, đó, mình muốn ăn chừa dư ra để dư ra 3 4 giây á thì mình chỉnh nó ăn ít thôi, nó ăn ra còn dư 3 4 giây thôi, rồi đưa qua con dao bo của mặt trên mặt dưới này, nó sẽ bo ra độ R như thế này. Thì có đồng hồ này là cái này là chỉnh là con dao ăn nhiều ít, là cái bánh tỳ này, cái bánh tỳ mình chỉnh mình vặn đây thì cái bánh tỳ này sẽ lên xuống để cho ăn dài ăn mỏng, là vặn cái này. Đó là mà tháo hai cái con tán khóa 17 đây, đưa khóa 17 vào vặn nó ra hai con này, rồi mình dặn mình cho ăn nhiều ít lại cái bộ phận đây, rồi mình khóa này lại. Là cái này là con dao phay trên, còn này dao phay dưới. Đó, dao phay mặt dưới là mặt hắn đang chạy rồi, mặt dưới đây. Đó là cái cách căn chỉnh cũng y như vậy thôi. Đây cũng có đồng hồ đây, thì mình tháo hai tán nằm ở dưới đây, hai tán đây là tán khóa 17 mình đưa vào, mình vặn hai con này ra rồi mình chỉnh mình vặn cái nấm này nó lên xuống đây. Có đồng hồ đó, mình muốn ăn 2 giây 1 giây 2 giây gì là mình chỉnh có số trong đó, muốn ăn 3 giây thì mình dặn là số 3, muốn ăn 4 giây mình dặn số 4 thôi. Đó, nó có đồng hồ đây nó báo cho mình sẵn rồi. Còn cái bộ phận này thì nó sẽ chỉnh coi cái con dao vô ra, chỉnh cái bộ tỳ này để mình muốn, ví dụ như chạy qua mình muốn con dao nó vô vị trí đây thì mình để chỉnh cái con tỳ này. Con tỳ nếu mà mình chỉnh vô nhiều á thì nó sẽ cái tấm dáng nó con dao ít ăn, mình muốn cho ăn con dao vô ra nhiều thì mình sẽ chỉnh cái bộ phận này ra vào, là có cái đồng hồ đây. Đồng hồ cũng chỉnh như vậy thôi, nhưng mà trong bên hãng sản xuất máy thì người ta đã căn chỉnh tương đối là đã đạt rồi. Còn mình muốn chỉnh theo ý của mình thì mình chỉnh vẫn được chứ không có sao cả. Hiện có đồng hồ mình muốn nó ra ăn bao nhiêu ly, ăn bao nhiêu giây thì nó đều có đồng hồ đây, ra vào của cái motor đây. Đấy. Còn dao bo này cũng vậy thôi, nó cũng tương tự. Cái này là cái dao phay, còn cái này là cái bộ dao bo R. Đó, trước tiên là qua cái bộ dao phay đó là phay còn lại chừa là 3 đến 4 giây thôi, là qua cái bộ dao bo này nó bo lại để tạo ra cái đường R này. Đó, mình phay đi rồi nó còn ít, mình bo dao R ra là nó qua con dao bo R là nó ra là láng rất là đẹp. Còn nếu mình để con dao phay nó ăn ít quá, nó còn dư ra nhiều thì qua con dao bo tay dưới này nó sẽ ăn, nó bị sừ á, nó bị rằn trên đây, cái đường nó không được đẹp. Cho nên mình trước tiên mình phải xử lý cái con này, phay trên phay dưới này nó phay còn lại chừa lại 3 đến 4 giây thì phải chỉnh con dao bo này bo ra thì đường nó rất là láng, rất là đẹp. Đó, nói về cách đơn giản như vậy thôi. Đó. Rồi